Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái cây thước cặp số như các bạn. Thì video trước kia mình có giới thiệu và các bạn là cái thước cặp mà cơ. Bây giờ hôm nay là mình sẽ giới thiệu cái thước cặp điện tử như các bạn. Thì công nghệ càng hiện đại thì các thiết bị càng hiện đại hơn, và để tiện cho người sử dụng một thao tác nhanh chóng và hiệu quả các bạn. Đối với nó có sự khác nhau giữa cây thước cặp số và thước cặp cơ thì nó khác nhau là thước cặp số thì mình cặp có chi tiết cái là ra số luôn, mình không phải cộng trừ số vạch hay là căn kích thước gì hết các bạn, cặp vô chi tiết ra số luôn. Ok các bạn, thì đây mình sẽ giới thiệu sơ qua về các cơ cấu của thước nha các bạn. Đây là thước Mitoyo nha các bạn, Nhật Bản. Đây mình đang còn tiêm hộ chuẩn nha các bạn. Đây đang tiêm hộ chuẩn đây, tiêm hộ chuẩn đến tháng 15 tháng 1 2022 nha các bạn. Okay. Chỗ này nó bị rớt cái cục xoay á, nên mình nó đi dán lại. Trên đây có những cái nút gì không có các bạn, đây là cái nút khóa các bạn. Ví dụ các bạn kéo ra ngoài này các bạn muốn khóa lại, tôi dùng nút này khóa lại, cũng giống thước cặp cơ thôi các bạn. Mở ra thì là như vậy được ha. Đây là cái nút on off, nút tắt mở này các bạn. Tắt mở, tắt mở ha, on off. Nút này là nút zero. Nút này nút zero nghĩa là gì? Tức là cái nút đó là để về chuẩn zero của thước. Ví dụ khi các bạn trước khi đo là các bạn vệ sinh mặt bề mặt thước này, đó, vuốt phát, vuốt bên này cái nữa, vệ sinh ba vớ dính giữa hai cái bề kẹp của thước ha. Kiểm tra thước sao, bóp sát thước lại, bóp sát thước lại nhau xem đó. Ví dụ mình bây giờ mình bóp sát thước lại rồi, bóp sát thước lại rồi ha, mà nó đây nó đang để là 0.02, tức là đang có sai số ha. Đó, ví dụ giờ bóp sát lại đang 0.02 á, các bạn muốn về zero thì các bạn về như nào? Các bạn bấm vào đây, bấm vào zero đó, nó sẽ quay về zero cho các bạn ha. Đó, để mình thử lại xem ha. Rồi đó, ok, về zero ha các bạn. Thì đo thì cũng như bình thường thôi ha. Cách cầm thước, con tay cái cầm vô con đẩy, kéo thước ra, cặp vào chi tiết. Rồi 15.17 ha, 15.16. Rồi ok đó, thì các bạn đo cái là nó hiện ra luôn, các bạn không cần phải đọc số hay can số gì hết, rất chi là tiện các bạn. Rồi tương tự đo cục còn lại 10.1, 10.11 đó. .1 các bạn. Ok còn đo lỗ nữa. Rồi tương tự cái đầu đo lỗ thì cũng vậy thôi ha. Các bạn kẹp vô cái lỗ cần đo. Đây mình đo cái gối rãnh này nhé ha. Rồi kéo ra 15.05, 15.04 đó, nó dùng size có vạch nhỏ các bạn. Đó, thì cách đo thì cũng khá giống như thước cơ ha, nhưng về tiện lợi thì nó sẽ đọc cái thông số cho các bạn và các bạn sẽ xử lý nhanh hơn. Ok đó, cây thước này thì nó sẽ mắc tiền hơn cây thước cơ nha các bạn. Ok, xin chào, hẹn gặp lại ở những video sau nha các bạn.